Sau Tết, tại các khu công nghiệp của tỉnh Bắc Ninh, không khí lao động sản xuất đang sôi động hơn bao giờ hết. Đặc biệt có nhiều dự án FDI đi vào hoạt động, vận hành ngay từ những ngày đầu năm mới Quý Mão. Trong đó có nhà máy SCF Machining Việt Nam đặt tại khu công nghiệp Quế Võ 3, tỉnh Bắc Ninh. Đây cũng là một trong những cơ sở đầu tiên đóng tại Bắc Ninh xuất khẩu cấu kiện kim loại và các sản phẩm đặc thù thuộc lĩnh vực dầu khí năng lượng, tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu thông qua các đối tác tại Mỹ, Canada, Đức, Trung Quốc với 2.500 tấn sản phẩm một năm. Việc nhà máy SCF hoạt động không chỉ góp phần tạo việc làm cho lao động, đóng góp ngân sách địa phương mà còn góp phần gia tăng số lượng các mặt hàng cấu kiện xuất khẩu của Bắc Ninh. Năm 2023, Bắc Ninh phấn đấu thu hút 80 dự án FDI với tổng vốn là hơn 1 tỷ đô la Mỹ.